Ok, hôm nay mình sẽ quyết thử cho các bạn coi. Hồi nãy mình quyết được 12 CVS. Thì ok, mình sẽ quyết cho các bạn coi nha. Ok, thì mình được 12 click trong 1 giây. Ok, thì ok, mình sẽ quyết lại cho các bạn coi. Đó, 11 click trên giây, chứng tỏ mình không có hack nha. Ok, mình đâu có hack đâu. Thì đây là một clip chứng tỏ mình không hack. Ok, và cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn một ngày vui vẻ.